生生生微妙法，百劫万劫难遭遇。我今见闻得受持，见解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarchs, Venerable Shenhua, all good no advisors, Amitabha. 诸佛菩萨六祖师父上人各位比丘尼各位善知識阿彌陀佛. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, welcome. Today is the 5th of November. We're nearing the end of the year. We are in year 2011 in Rosemead, California, lecturing on the Vajra Prajna Paramita Sutra, or Vajra Sutra in short. Hoan nghênh quý vị tới tham gia cái buổi giảng kinh Kim Cang ngày hôm nay. 欢迎大家来参加这个讲金刚经的。Oh, there she is. Okay, now we're on slide 17. Số tấm số 17. This is one of my favorite sutras. Đây là một trong những kinh mà tôi rất thích. Because it used to scare me. Tại sao vậy? Tại lúc trước tôi đọc kinh là tôi không hiểu, tôi sợ vậy sợ. I was scared stiff thinking about Vajra Sutra for several years. Mấy năm trời. Nghe tới cái tên kinh Kim Cang là lòng bất an. Tại vì mình biết là có nhiều cái về cái kinh này mình không hiểu được. I was uncomfortable, very uncomfortable for a long time, for several years, after I became fully ordained. Because I realized that I could not understand the Prajna Paramita Sutra, this Vajra Sutra, because it's a lot more profound than I could possibly comprehend. I know khó quá, tôi hiểu không nổi. And I read the many different explanations of Vajra Prajna, of this Vajra Sutra, and it didn't help much. Đọc nhiều mà cũng chả hiểu được gì hết. And so it was a scary thing, and then it was also a turning point for me in my cultivation as well. Rồi cũng là một cái kinh này là cũng là một cái chuyển hướng của tôi nữa. And this is when I was able to encounter the six patriarchs' help in understanding his dharma. Tôi rất may mắn đã gặp được Lục Tổ, được ngài dạy cho cái pháp Kim Cang này mà trong and this is because during his time, tại cái thời mà ngài Lục Tổ đó, the fifth patriarch, his predecessor and him, ngài Ngũ Tổ với Lục Tổ đó chủ trương là dạy người ta tu và nghiên cứu kinh Kim Cang. Like many other Chan patriarchs, they advocated that people specialize in studying this Vajra Sutra. And but anyway, I was very grateful to be able to receive his help and to understand his Dharma in his sutra. And that's why back then I resolved to explain the sutra. Once I understood once I made that turn, now I decided that I would explain the sutra to repay his kindness, make sure that the next generation understands
the Dharma and he transmitted through the sutra. Rồi đó tôi mà nhờ được Lục Tổ chỉ dẫn đường cho. Thành ra tôi mới quyết tâm là sẽ giảng cái kinh này để cho truyền lại cái hiểu biết, cái pháp của ngài Lục Tổ đã truyền trong cái kinh này. This represents and over the years, even though I was ready to explain the Prajna Sutra. Thì mấy năm trước thì tôi đã sẵn sàng, đã soạn cái kinh, sẵn sàng để giảng kinh này rồi. But you should explain that in Chinese as well, because we have more visitors here. Okay, and I was ready to explain it, but then the occasion never arose. And I was ready to explain the sutra about 3 years ago, but I decided to hold off and made my disciples wait for better conditions to explain the sutra. So now the conditions ripened, and we want to try to add our contribution to the understanding of the sutra, which is very, very popular and yet very, very difficult to understand. A lot of people think they understand, but they don't. How do I know? Because it's from watching their explanation and their explanation of the sutra. I realize that they don't quite understand the depth of the sutra, the thing they do when they don't. So the sutra can be explained at many depth levels. And all right. Thành ra từ khi tôi giảng thì tôi hy vọng mình sẽ có cơ hội được cống hiến cái sự hiểu biết chúng ta, thì đem cái sự hiểu biết thâm sâu hơn về cái kinh Kim Cang này để cống hiến cho đời sau. Go ahead. 法师就说，刚开始的时候，其实还蛮，就是因为不太了解这个经，那所以说他就读了很多这个经文的解释呢，都觉得说没有办法了解这个《金刚经》里面深远的意义。那所以说，后来就有得到这个六祖的帮忙，所以就帮助他能够，所以他非常的感激，可以想要利用这个机会呢，来解释，把他所得到了解的来解释给大家。So, we are talking about Vajra Prajna Paramita Sutra. We're still explaining we're in the introduction phase of this sutra explanation. Has been 2 months now. Đã bắt đầu giảng kinh 2 tháng rồi, vẫn còn trong cái phần giới thiệu. The objective of this sutra is to help you. One of my objectives is to help the listeners and the readers plant the seeds of enlightenment. Một cái mục tiêu quan trọng của tôi khi giảng kinh này để giúp quý vị trồng cái chủng tử để đắc được giác ngộ. Okay. What is enlightenment? Enlightenment is to be able to penetrate what prajna, to obtain prajna. 什么是觉悟呢？就是能够得到这个般若。对。Cái mục tiêu tôi là để giúp quý vị trồng chủng tử để giác ngộ. Giác ngộ là sao? Quý vị giác ngộ có nghĩa là quý vị đã đắc được cái bát nhã. Prajna has 2 components. Bát nhã nó có 2 cái thành phần. One is the knowledge of the intellect. Thứ nhất là trí. And number 2 is the actual wisdom itself.
第二个是慧。Phần thứ nhì là cái huệ. What is knowledge or intellect and what is wisdom? 那智是什么呢？trí tuệ là cái gì? You hear this a lot. It's not that precisely translated into English. English, we call it wisdom, or what else do we hear? Like prajna, or wisdom, or sometimes you hear transcendental wisdom, but usually people shorten it to wisdom. The Asians' terminology, the Vietnamese and Chinese, are more precise. It actually has two components, knowledge of intellect and understanding of wisdom. So the Asian language is more accurate than the Western language. 智慧呢，在英文翻作是比较通用的解释方法，但是在中文的其实是两个部分，一个是智与机慧。So the enlightened people have both the intellect and the wisdom. Nói cách khác, cái người mà giác ngộ đó vừa có trí vừa có tuệ luôn nữa. 所以觉悟的人呢，就有两个智跟慧这两个部分。Which enables them, the intellect part, knowledge part, enables them to be able to perceive things accurately. 智呢，就是可以帮助他们可以照见，可以看到事情。And because of the ability to accurately recognize things, and therefore you are able to exist in the real world and participate in the real world. 因为你有这个能力，可以把事情看得很清楚呢，所以你才可以在这个真实的世界里面。Cái người mà giác ngộ đó, họ có cái trí là cái khả năng có thể chiếu và thấy rõ ràng. Và thấy rõ ràng mới có thể nhận thức rõ ràng, rồi nhờ cái nhận thức rõ ràng đó họ mới có thể vào buồng, lội vào buồng, vào lầy để tham gia vào cuộc sống của chúng sanh. The intellect or the knowledge enables the enlightened people to live among us and participate fully in the mundane world. Cái trí đó là giúp cho người có cái giác ngộ, cái cơ hội, có cái khả năng để dấn vào cái cuộc sống xã hội và tham gia hoàn toàn cuộc sống xã hội, gọi là cuộc sống thế gian đó, mà không bị cái cuộc sống thế gian làm bị ô nhiễm. 所以这个智呢，可以让我们在这个日常生活里面能够完整的运作。What is the difference between that and us common mortals? Cái đó nó khác người, cái phàm phu chúng ta chỗ nào? Khác ở chỗ đó. When we live in our world, we are polluted, we are afflicted by the external environment. Cái khác biệt giữa cái người giác ngộ với người như phàm phu chúng ta, thì chúng ta phàm phu tham gia vào cuộc sống đó, thì chúng ta bị cái cuộc sống nó làm ô nhiễm, chúng ta bị cuộc sống nó làm mình phiền não, bị cuộc sống làm chúng ta bị mê hoặc. 所以有这个智跟我们一般没有这个智凡夫有什么分别呢？就是我们凡夫在这个世界上呢，是被外在的东西所干扰着。Any questions so far? Ai thắc mắc gì không? Please do not underestimate the importance of planting the seeds of enlightenment. Ngày hôm nay tôi bắt đầu mở ra bằng nói là chúng ta đang trồng chủng tử để cho quý vị giác ngộ. Đừng khinh thường chuyện đó. Because even though we have children here today, present today, the 4 children today, one at the age of 3, right? And one as old as 14 or 13.
right? Even though they're playing with their own things, they're doing the iPods, and one is playing games on his auntie's iPhone IS4. Is it iPhone 4S or is it iPhone 4? Anyway, one is doing the iPad, and one is smirking. Because even though for their being here, okay, their consciousness is registering the teachings, and therefore they actually are planting seeds for their own enlightenment. Do not underestimate that. Quý vị biết không? Con nít ngày hôm nay có người 3 tuổi, có người 13 tuổi, bốn người con nít ở đây, em bé ở đây. Mặc dù họ chơi như vậy, nhưng điều not only we should not be neglecting Charlie either. Nhất mình không thể quên một cái người chó tên là Charlie nữa. Okay, he also is planting the seeds for enlightenment. Ngay con chó nữa đang được trồng chủng tử để mà giác ngộ. Okay, for the fact of being here, the fact of being able to hear all these things, naturally you will plant the seeds for enlightenment. Được trong hoàn cảnh như vậy, mặc dầu cái môi trường rất là khiêm tốn, nhưng đây là cơ hội để ngay những con chó, ngay những em bé nó đang trồng chủng tử để mà giác ngộ. 所以老师说，不要小看这个要种下觉悟种子的这个重要，就是当在座我们有4位小朋友，他们其实并没有在听，他们都在看似在玩别的东西，可是事实上他们能够在这边听到这一堂课，就是可以让他们种下这个，帮助他们种这个觉悟的种子。 Okay, any questions so far? Now, we're still talking about the intellect. Mình vẫn bàn về cái trí. Okay. Trí, the intellect here is ability to see clearly, to be able to see clearly the reality of things. 所以智呢，就是说可以帮助我们照见这个事实的真相。Cái trí này cái trí này là trí có thể thấy rõ ràng, thấy rất rõ ràng. And what about the understanding and wisdom part? Còn cái huệ là sao? The first part has to do with the fact you're able to see, perceive things clearly and recognize things clearly. You're not mistaken by the appearances. 这第一点就是说，它可以帮助你可以了解事情，很清楚了解事情，而不会被。是外面的相。被它的表面而误解。对。Cái trí là cho chúng ta nhận thức rất rõ ràng các tướng. Okay? You're not mistaken by the marks. You can see them clearly. Okay? And wisdom, có cái phần huệ, you're able to see the truth behind these manifestations. Huệ là mình thấy được cái thật tướng của nó, cái chân tướng của nó, chứ không phải vì cái bề ngoài thôi. Okay, so wisdom has to do with the fact that you're able to thoroughly penetrate. You're able to thoroughly understand. Its true nature. 所以会的意思就是说，你可以完完全全的了解事情的真正的本质。Tức là cái tuệ là cho quý vị thấy được cái sự thật chân chính của mọi sự. Okay, and because you're able to understand the truth, then you can make judicious selections on your actions. Vì thấy được sự thật nên quý vị, cái sự lựa chọn quý vị
rất là khôn ngoan, rất là khéo léo. 因为你有这个智慧呢，能够了解这个事情的本质，所以你就可以检责说你应该要做些什么。Okay, and this wisdom here is to be able to see the highest level of truth called the emptiness truth. 所以这个慧呢，就是可以让你了解这个最高的这个真理，就是所谓的真空。Thành cái tuệ này là cho quý vị thấy được cái sự thật chân chính của nó. Cái sự thật đó thường được gọi là cái chân không. Okay? True emptiness. So prajna is actually broken into two components, but actually it's just one. The two components is to help clarify for you, but for the enlightened beings, there's no distinction between the intellect and the wisdom. 所以它听起来是两个部分，是跟慧的部分，但事实上这个般若呢，就是一个完全的东西。Thì người giác ngộ đó, mặc dù phân chia ra cho quý vị thấy trí và tuệ, để cái người giác ngộ đó, người ta coi trí tuệ chỉ là một thôi, hai mới thiệt là một mới thiệt là hai, không có sự phân biệt gì hết, because they are attached to neither the external marks or the wonderful existence, nor are they attached to true emptiness. Tại vì họ cũng không chấp về cái diệu hữu, mà cũng không chấp về cái chân không. 它是一体的，因为它让你不会执着于真空，也不会真空妙有。对 ，OK. Any questions so far? Ai thắc mắc gì không? Yes. No, it doesn't. Sorry. 所以在上面的人问说，透过电脑可不可以种下这个种子？法师说没有。Có câu hỏi là cái nghe giảng qua internet có được trồng chủng tử hay không? Tôi nói tôi xin lỗi, không được. It has to be face to face. I have to see your eyeballs. Tôi phải thấy mắt quý vị tôi trồng được. Okay. Was he listening with his ears or his eyes? Tôi hỏi. What kind of question is this? I said, I just explain that as long as you hear, then the seeds of being. If you have a hearing, then your seeds are being created right now. Cái pháp như vậy này, nếu quý vị nghe, thì quý vị được trồng cái chủng tử. That's all you have to do. You don't have to understand. Hiểu rõ như vậy. It's not meant for you to understand. Không phải lúc để quý vị hiểu, mà cái này lúc quý vị để trồng chủng tử. This is a time for you to plant the seeds. Sow the seeds right now. Just like planting a rice field. All you're doing right now is sowing the seeds, planting the seedlings. That's all you do right now. Well, Joseph is just an extreme case. Joseph doesn't count. Joseph is hopeless. That settles it. 所以法师说，他刚刚已经讲过了，就是只要你有在听，你不需要懂是什么意思，但是只要有听到，你就有种下这个种子。Any other question? Ai thắc mắc? Yes. If you put it that way, it's too depressing.
Okay? We mean to encourage you, not to make you feel bad about yourself. Yes, it's something like that, but I wouldn't put it that way. Okay? I'm here to encourage you, not to beat up on your ego. Okay? Here's how it works. Okay? We need to be able to relate to others. Cái này, cái sự hoạt động là như vậy nè. Chúng ta cần phải giao tế với người khác, giao hữu với người khác, liên lạc với người khác. Okay. We connect to each other through the intellect. 所以法师说，我们必须要了解别人，所以我们是用我们的智在跟别人交流。Right. 交流 is not 了解 it's 交流 and in order to connect with others, it's done through our intellect. Okay, because my intellect has to talk through your intellect for us to have communications. 所以当你在与别人沟通的时候，是你的智与对方的智在交流。Quý vị hiểu không? Chúng ta mà có sự liên lạc với nhau rồi qua cái trí thức của chúng mình, đúng không? Cái trí của tôi phải nói chuyện với trí của quý vị, mới có sự thông cảm với nhau được. There's no connection unless there's a meeting of the mind. Am I correct? Okay? 法师说，因为你们在沟通的时候呢，你们是要用这个心智在连接。Okay, so far so good. So you find by yourself, as soon as you see someone else, you meet with the external environment, especially another person, then you need to be able to connect with that person. That's done through the intellect. Mình á, từ mình cá nhân mình á, là đầy đủ rồi, mình không cần gì hết. Để khi mình gặp người khác á, mình cần liên lạc với người khác á, mình phải cần dùng cái trí mình có thể liên lạc với người khác được. 所以说，当你与外在接触的时候，比如说见到一个人的时候呢，你必须要用你的智与那个人互相交流。So far, so good. Okay? Yes, Thomas. What about, aren't there emotional connections too? Are those different in kind? Or? Emotions are intertwined with the intellect. 所以他的问题是说，不会有感情上的交流吗？而是说情感是跟这个智是纠缠在一起的。Okay? Any other question? Cái trí với lại cái trí với tình cảm sao? Trí với tình cảm nó liên hệ với nhau rất là chặt chẽ, nó không khác gì nhau bao nhiêu hết. Okay? Okay. Now, for ordinary people, the intellect is the intellect confuses them. 所以对我们一般凡夫来说呢，这个智呢，其实是让我们迷惑的东西。Cái người thường á, cái người phàm phu á, thì cái trí chúng ta làm chúng ta bị rối loạn, bị mê muội. Okay? That's because the ordinary people have no wisdom at all. Tại sao vậy? Tại người phàm phu đó thiếu cái sự hiểu biết. They cannot see through beyond the external. They cannot see through to the ultimate substance of things. Cái người phàm phu chỉ thấy được ở ngoài thôi. They only see the external mark. They only see this. They cannot see through to its actual substance. Okay. Người phàm phu chỉ thấy một cái vật thôi, thấy được cái vật bên ngoài thôi, để không thấy được cái sự thật của cái vật đó, thấy được cái thể của cái vật. In Buddhism is referred to substance or nature. Ordinary people cannot see to the nature or the substance of things. 所以说，那是因为呢，凡夫呢
们没有足够的慧呢，可以看到这个事情的本质，他们只看到它的表面。Cái người thường chỉ thấy được cái tướng bên ngoài thôi, không thấy được cái thể hoặc là cái tính. Phật giáo có chữ tính với thể nó rất quan trọng. This is a key jargon in Buddhism. Substance or nature basically refers to the actual truth, the real thing behind it is beyond this. Okay? Beyond, for example, beyond the nice words, the nice facial expression. Actually, she hates your guts. Okay? You bore her to death. And you can't even tell. Hầu như mình gặp một người đó. You see a lady and she's smiling and she's nice to you, she's pleasant to you. Actually, she hates your guts. And you can't even tell. Okay? And you don't know until you marry her. I mean, never mind. and then you get divorced. That's when you find the true person behind that. You thought you married. Does it ring a bell to anyone at all? Để cho một cái ví dụ là cái thể với cái tướng nó khác nhau này nè. Mình gặp một người phụ nữ đó, mình thấy đẹp đẽ, thấy vui vẻ, xong mình thích, xong mình cưới ta, xong rồi sau vài năm trời, vài tháng trời mình đi gì mình thấy cái mặt thật của người ta. Cái đó là thể với tướng nó khác nhau chỗ đó đó. 所谓这个本质就是体的体，在佛教里面的一个词汇，就是说你从就是事情的本身的真实的这个真理，不是表面上的东西。譬如说一个人在跟你讲话的时候，那他是用很和蔼可亲的言语，但是事实上他心里面是非常讨厌你的，但是你看不到那个真实的那一面。I like to point out, bring your attention to the fact that your intellect specializes in dissecting external appearances. It cannot penetrate to the substance. That's a problem, the intellect. 所以说我要跟你们讲说，尤其是告诉你们的智呢的擅长就是要去分析表面上的东西。Tôi xin nhắc quý vị lại, cái trí của chúng ta đó nó rất giỏi về nó khám sát cái tướng ở ngoài thôi, nó rất giỏi về chuyện đó, nhưng đều nó không có khả năng để mà nó đi vào sâu vào cái thể với cái tính của nó được. Cái đó là cái nhược điểm của cái trí. This is the weakness of the intellect. It cannot penetrate. It only stuck on the outside. Cannot see the inside. Cái trí chỉ thấy ở ngoài, không thấy được ở trong. That's why you need the wisdom part, where you actually can see the inside. And when you see both inside and outside, then you have the total picture. Tại vì cái huệ nó cho phép quý vị thấy ở trong, cái trí cho phép quý vị thấy ở ngoài, vừa trong vừa ngoài thì quý vị thấy hoàn toàn diện của cái sự thật luôn. 所以这就是智的弱点，所以他只看得到表面。那你要有慧呢，来帮助你看到里面的真实的东西。所以这两个加起来呢，才可以让你看到全部。Any questions so far? Yes. Can we only have wisdom? Can a being, a person only have wisdom? When does it happen? Good question. 所以他的问题是说，一个人可以只有慧没有智吗？Thì có người hỏi, con người có thể có huệ mà không có trí không? The immediate answer is that blind people. It's such a humor. I didn't realize he had such humor. I said, no, something is wrong here.
Khôi hài dễ sợ, cái người nào đổi tính tình nó đổi rồi. You agree with that? The rest, what do you think? Agree or disagree? 你们觉得呢？ Can the blind see the inside? 你们觉得瞎子可以看到里面吗？ Người mù có thấy được ở trong không? Yes, text. They can? How? They see the inside, but they're blind. How can they see the inside? People who can see can't see the inside, can they? But blind people, can they see the inside? Well, they're not distracted by the vision. But how can they see the inside if they're blind? Well, they're not seeing it with their eyes. So what are they seeing it with? They're seeing it with their psychic powers. Text is getting stuck. Oh, well. Nice try. hỏi là người mù có thấy được không? Thấy ở trong được không? Vậy cái chữ thấy cái chưa? Người mù sao thấy được? Ông nói ông mù thấy không được. Thấy được sao không thấy? Thấy gì? Thấy với cái thần thông của người mù. Chế dễ sợ. Nhạo xạo dễ sợ lắm. This guy is something else. Yes. Go ahead. 所以他说，他觉得可以，那个法师就问他说，那他是用什么看呢？然后他就想了很久，说可能是他的这个第六感。Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Can the blind have wisdom and no intellect? 有没有别人有什么想法？ Yes, Thomas. Why would they have no intellect just because they have no sight? And they can't see. Well, the intellect is different from the eyes, right? Yeah, but what if you can't see? How can you perceive things? You still think about things, and you still use your other sense organs, right? Mm-hmm. But something is missing, like colors. Okay? So, can the blind see the inside? They can? Of course. Kim Ding insists on that the blind can see the inside because that's her claim. Yes. It's a sixth consciousness. Very good. Yeah. Intellect is basically a sixth consciousness. If you're confused, for confused people. 所以他就问说，那个智是从第六识来的，是不是？他是说对，如果你是迷惑的凡夫的话是没有错。But for the enlightened people, it's called wonderful observing wisdom. It's no longer called the sixth consciousness. 对于觉悟的人呢，那个是叫做妙观智。妙观智。对。就不是第六识。对。Cái người mà giác ngộ rồi thì gọi đó là diệu quán trí, diệu quán trí. Còn cái người mà phàm phu gọi đó là lục thức, gọi là cái trí. Ok? Yes, Ru Jing. 怎么样？You see, these are excellent questions, and it's too bad that we didn't have more people because I want to ask all the experts about what they think about this issue because you asked an excellent question.
And I don't think that most people understand the distinction between intellect and wisdom here. This is why the question is very important. That's why I was hoping that we get more people to present their own perspectives on their understanding of Buddhism. This is very important. Because your questions and your explanations reaffirms to me where you are right now. Yes? So I'm jumping. So if the sixth consciousness is the intellect, the seven is the ego. And if you are enlightened, you don't have the seventh ego. You don't. Right? Mm-hmm. So that means that if you achieve the enlightenment, the sixth and the eighth is connected, and there is no seven. No, there is seven. It's just called something else. The function is still there, but the confusion is gone. Okay? We're not destroying anything. All we're doing is removing the impurities, removing the undesirables. See, you are not quite perfect yet because you're polluted. So all we're doing is removing your pollution, your polluted parts, and what remains is your purity. There's no destruction here. Okay? When the imperfections, the pollutions, the impurities are removed, then it becomes a wisdom or it becomes an intellect here. Okay? Before that, it's simply a consciousness. Okay? 所以说他只是要讲说，所以当我们还没有觉悟的时候，你的第六识没有第六识，你的第七识是你的自我。那等你觉悟了以后，是不是你的第七识就没有了？法师说不是，你的第七识变成是另外一个东西，那是Understand this. Understand this. What I'm telling you today is the distinction between your perceptions, what we call consciousness, your eyes, your ears, consciousness, your eye consciousness, your eye seeing the screen here, your ear hearing my voice, the sound of being spoken to you. All those are consciousness. And those in ordinary people, those are polluted. The information received through your sense organs are defiled. Okay? 所以说，了解说视呢，就是所谓你可以看到、可以听到的这个视呢，在凡夫里面呢，他们是不净的。Cái mà tôi nhắc cái ngày hôm nay, this is part of your you need to be patient and accept the fact you need to plant the seeds right now. Okay. Tại vì muốn nhắc quý vị biết là những cái lục thức quý vị có đó là nó vào, nó tiếp xúc với cái thế giới bên ngoài ấy, thì nó tạo cái sự ô uế ở trong đó. Cái này là cái sự thật của cái cuộc đời phàm phu bây giờ. This is the reality of ordinary beings. Okay. When you become enlightened, okay, the information you receive from the external world is no longer polluted by the ego. The ego distorts it. 这个现实，你们现在呢？你们现在就是是你们的自我是不净的，所以当你觉悟了以后呢，你所观感到的东西呢，就是不会被你的自我来过滤。Okay, here's what happens. You see the screen. Quý vị nhìn cái hình đó, màn ảnh đó, hình đó, okay. The perception, nothing wrong with that perception. Nhìn cái hình đó, okay, nó chính xác.
But then it's distorted by your seventh consciousness. It says, it's too fuzzy. I don't like it. 比如说，当你现在看到这个前面这个画面，这个 cái mà cái vị nhận thức được á, cái vị thấy á, được á, nó bị cái thằng ngã, cái để thất thức á, nó méo mó đi. Chẳng hạn như quý vị thấy cái hình mặt trên màn ảnh á, vì nói nó mờ, tôi không thích, mờ, mắt khó chịu. It annoys me because it's too fuzzy. Okay, so the seventh consciousness is constantly distorting, adding, and massaging whatever you receive. Okay, and you cannot tell the difference. That's why you are called confused people. 所以说，当你看到前面这个screen 的时候，你就会说，这个东西看得不清楚，我不喜欢。所以这就是你的自我一直在给你去过滤你的这个想法。This is difficult to swallow, difficult to understand, to accept for all of you ordinary people. In that you fail to detect, you fail to be aware of the fact that you are constantly placing a value, a judgment on everything you perceive. That's what we call defilements. You're constantly massaging it. It's not, why can't you call this a watch? And you say, it's a watch, and I don't like it. It comes with it so automatic, or it's too thick, or it's too heavy, or it's not golden. Okay, you're always massaging it unnecessarily. You don't even realize you're doing that constantly. That's why we call you confused. Quý vị nghe rõ không? Cái giác quan chúng ta không có gì sai hết á. Vì tại vì mỗi lần mình thâu tập một cái gì vào một cái thì ngã mình nó nhảy vào, nó can thiệp, nó ở cái này nó xấu, cái này nó đẹp, cái này dễ ghét, cái này dễ thương. Ok? Mà nó chuyên môn nó làm như vậy, mình không biết nó đang làm như vậy. So what happened is you end up saying, I like this watch instead of this is a watch. Thành ra lúc quý vị nhận một cái gì vào là quý vị có một cái phán xét, tức là tôi thích cái này, tôi ghét cái này. You always say that. You always have constantly forming a judgment or valuation of this thing, without being able to take it at face value. Sounds familiar? Can't even tell, can you? And that's confusion, because it's not necessary. This is only a watch. Okay? Some people like it, some people don't. But it's only a watch. Okay? 所以说，老师就说，当你们在看到东西的时候，比如说一只手表，你的自我马上就会跟你说，它是长这个样子，我觉得怎么样，我喜欢或者是不喜欢。所以这就是一般人用他的自我一直在加入这些观念，所以他们看到的不是只是单单的一只手表，他们的结论是我喜欢这只手表，而不喜欢这只手表。这就是为什么我们说凡夫是迷惑的主要原因。So far quý vị nghe rõ không? Là khi vị nhận thức vào thì cái ngã của mình, bản ngã mình nó xen vào, nó len lỏi vào ngay lập tức. Nó nói cái này xấu, cái này đẹp, cái này tôi thích, cái này tôi không thích. Nó chuyên môn nó xen vào, nó can thiệp, nó bắt mình đặt mặt đánh một cái giá hoặc một cái phán xét. Thành vì vậy cái nhận thức của mình nó bị méo mó rồi. Okay? So cultivation is a process, the skill that you acquire to stop your seventh consciousness and your ego from interfering with the reality of things. That's why we need to cultivate. Bởi vậy, quý vị cần tu hành để quý vị học cái phương pháp để mà không cho phép cái bản ngã của mình, cái địa thất thức của mình nó vào, nó méo mó sự thật của mình nữa.
所以修行就是一个方式来帮助你，不要再加注这种判断，在让你的自我不要一直去判断事情。So far so good. Nghe rõ ràng chưa? Yes. I thought that even once the ego is completely seen through, there's still confusion caused by sexual desire. Yes, but that's another thing. One thing at a time. Don't complicate my life yet. I'm only at the low level for confused people like you. Okay? I'm not talking about ignorance and sexual desire yet. Nothing wrong with sexual desire, by the way, for confused people. Okay. Yes. Just a clarification. So the five consciousness and the six, they are not. It's a pure. Just receive. There is no refinement because it's not transforming. The perfect transform is really the seven consciousness. Yes, that's correct. Okay? Your sensors, nothing wrong with them. Even blind people can sense. Okay? They don't need to see. They can perceive things with the other sensors as well. Okay? Those sensory perceptions are accurate, but they constantly are distorted by your ego, which places a valuation or judgment on the reception. That's why it's called defilements. 所以说，事实上你的感官所接受到的东西呢，是对的，但是问题是你的自我一直要去判断、去分析这件事情，所以说我们才说你的自我是加诸于这个污染的你的这个对这个事情的看法。I'm simplifying a lot of things, okay? I'm simplifying the picture so that to present to you the interaction of the various players. Tôi đã giản dị hóa cái bức hình một tí. Tại vì tôi muốn cho quý vị thấy cái sự liên hệ giữa những cái nhân vật chính đó là ra sao. Nó có những cái hành động gì, nó ảnh hưởng gì cho sao. Okay? Actually, it's more involved than that. Okay? But I'm clarifying for you to see the major players that we need to be aware of. That's why you have confusion, because you have these major players that interact with each other. Quý vị phải hiểu cái sự mà mê muội mình là tại vì có những cái nhân vật chính này nó hoạt động với nhau, nó tạo cái sự ảo tưởng. Mình không biết. Okay? Now, if you're able to suspend the seventh consciousness or the ego, nếu quý vị có tìm cách mà nó ngừng cái ngã của mình, nó ngừng hoạt động, okay, then your perception is more accurate, isn't it? Thì cũng phải là cái giác quan mình nhận thức nó rõ ràng hơn, tại nó không còn bị ô nhiễm nữa, right? Okay, and you keep it up to the point where then you're able to see clearer, aren't you? Okay, tức quý vị bắt đầu thấy rõ ràng hơn. Okay? 所以说，这我们这是用简单化的讲法。所以说，当你如果能够停止你的第七识，就是你所谓的自我的时候，你所看到的讯息呢，就是更清楚、更真实的，对不对？And you need for that to happen, and then eventually you're able to penetrate through to the external marks. Thì quý vị bắt đầu thấy rõ ràng rồi, tại vì không bị thằng ngã nó méo mó nữa. Thành quý vị có thể bắt đầu thấy được cái sự thật bên ngoài. Tại bắt đầu có cái khả năng đi sâu. Then you're able to see, you have few distortions of the external things. Eventually you're able to penetrate through and see the actual substance of things, which is the empty. Okay. 所以说，你如果能够持续下去呢，你就可以慢慢的渗透这个外在的相，那慢
Let me remind you, tôi nhắc quý vị này, to put a very simple terms for you. Để tôi giảng như vậy, because this is not theory, this is applied, so I need you to see this, why what's happening to you. Okay? Tôi không phải nói chuyện lý thuyết, mà tôi nói cái vị nghe đang xảy ra bây giờ này. Okay? As long as you listen to me and says, I like it, then you're confused. Nói cái khác, đến ngày hôm nay quý vị nghe tôi nói chuyện nó pháp đây, mà quý vị nói dở ẹt. Đó, là quý vị đang bị mê muội đó. 所以我可以很清楚的告诉你们，当你在听我讲这些的时候，如果你自己有一种我很喜欢，我听到的这个感觉的话，那你其实就是迷惑的反应。Còn nghe rõ không? Nghe mà chê thầy giảng dở rồi, còn ngân là quá mê muội rồi. Ask the children, you like the lecture today? No. You see, they confuse like hell. 所以你可以问那些小朋友说，你喜不喜欢今天的课？有他们就会说不喜欢，所以你就证明他们。You got that? Yeah. Or you ask Jasmine, you get what she said today? No, I'm not interested. She's confused like hell. Okay? Nào hỏi người khác nói, thầy nghe thầy giảng nó hay không? Tôi không thích, tôi không thích nghe tí nào hết đó. Người ta cũng mê muội luôn đó. Okay? 所以说，如果你问家人，他就会说你喜不喜欢？他说我没兴趣，他就说这就是也是一种迷惑。You cannot get insight unless you suspend your judgment. Quý vị phải ngừng phán xét. Don't sit there and say, I drove half an hour to get to the temple. What is he talking about? I'm wasting my time. You confused, okay? Có người nói, tôi lái xe nửa tiếng tới cái chùa này, tôi tưởng cái gì học hỏi ngày hôm nay. Ngày nay không hiểu cái gì hết á. I don't understand a thing today. This is a lot of nonsense. Okay? This is a lot of Buddhist nonsense. They're confused. 所以说，当你可以停止去判断的时候，你才可以看到真实的本质。所以，如果你到这里来，说我开了半个小时，但我都听不懂他在讲什么，这个没有什么道理，那就表示说你还在判断。Or could simply say boring. 或者是你觉得很无聊。Có người nói, nhàm quá. Có nhiều cô ngồi đó, nhàm quá, thầy nói giảng, thầy ngày thầy giảng nhàm quá. So, all the manifestations of confusion, okay? There's hope for you. If you don't listen to yourself, nếu cái gì bị cái cảnh giới như vậy mà không có bỏ cuộc, then you're able to continue. Eventually, you see to the emptiness of things. Quý vị tiếp tục, thì quý vị sẽ thấy được cái không. 所以你如果能够停止判断的话，你最后就可以看到它的本质是空的。What is his emptiness here? Cái không nghĩa là sao? It means that you are able to let go pretty easily. Cái không nghĩa là sao? Rồi quý vị có thể xả nó được một cách dễ dàng. You see the relation between not forming judgment and being to see the emptiness. I don't think it's ever been explained this way before. Today I have 4 children, so I make sure I try to make them understand a little bit. Otherwise, they find it boring. My lecture boring. 所以这个空的意思是什么呢？意思就是你可以很快的放下。Khi vì thấy cái sự liên hệ giữa cái không cho thằng ngã nó phán xét mới là cái không không? Đấy, cái không có nghĩa là quý vị có thể xả một cách dễ dàng. Emptiness means that it's no big deal. It's not. It doesn't mean. Ultimately to you, it's no big deal. That's what emptiness really means. If it's really empty, it's nothing for you to get excited about. Am I correct? Nếu quý vị thấy được cái chân không á, quý vị thấy rằng là không có gì xứng đáng để mình chấp trước nó hết. Đó là chân không.
Không có gì hết á. Đáng để mà chấp. Không cần gì mà chụp hết á. There's nothing here. If you see this empty, you can drop it. Oh. See? You won't even feel bad about it. Okay? You see, I rest my case. If it's really empty, you can let go and feel nothing. Is it clear? You cannot see emptiness yet because right now you attach to this. You don't see this as empty yet. 所以空的意思就是说，你看到了以后觉得没有什么大不了的，没有什么感觉，你要把它就像滑雪，你要把它丢掉，你可以丢掉，就不会觉得可惜。Quý vị nghe này. Khi mà quý vị thấy nó không, có nghĩa là quý vị có thể xả nó được một cách dễ dàng. Có nghĩa là sao? Là thực sự mà nó không á, đâu có gì mà chấp nó đâu, có gì mà xứng đáng đâu mà chấp. Ok? Thành mới xả được. Thành cái không với xả nó liên hệ với nhau chỗ đó nữa. Ai xả? Thằng ngã chứ ai xả nữa. Thằng ngã là thằng hôm nay đừng có bỏ nó. Thành nếu mình gạt thằng ngã một cái thành nó cái này thành nó không hả? Hiểu chưa? You see the beauty here. The way I explain things. Who is attached to this? Who is? Not you. It's me. Right? I'm attached to this. I cannot let go because I feel because I don't see through to this yet. I cannot let go of this. Okay? I do not see this is empty. If I see this empty, I can drop it. I don't feel anything about it. Because nothing attaches to this thing. This thing is still itself. It's not empty because I attach to this. You see the distinction? Is it clear for you? Okay? I don't see this as empty. That's what my problem is. Okay? I still can't let go of this. The emptiness refers to me. So 意思就是说，你没有办法放下这个东西，是你自己还看不到那个东西是空的，因为那个东西本身是他自己的，但是你没有办法放下它。Any questions so far? Yes. Rồi mình phải tới khoảng chừng thất định trở lên mình mới đầu chặn nó lại được. Còn nó cái tung hoành là mình chịu thôi, mình không làm gì được hết đó. Bởi vì cần tu như vậy đó, tu cần lên càng cao thì càng ngày mình có nhiều cơ hội để chặn nó lại. Còn ở dưới mình chặn nó không được, mình không nhận nó được nó. Ở dưới mình không cách nào mình nhận nó được nó. Mình đâu có biết đâu. Mình nhận nó không ra, tại nó lẹ quá đi. Nó lẹ hơn mình. Your ego is a lot faster than you. That's why you cannot recognize it. It's faster than you. It outclasses you. Yeah. You got that? Because it's the ego. The problem is that unless you cultivate, you reach a higher level of samadhi, a higher level of cultivation, that's when the ego begins to slow down. You can begin to suspend the ego. Then you can see clearer and clearer and clearer. Until then, you cannot see. You cannot tell the difference. Cultivation is necessary for you to get out of the confusion. 所以就是说，基本上你的自我呢，它运作的比你快，所以你没有办法看到你的自我在做一些东西，你就觉得是你。那你修行的话，修行到比较程度高的时候，你的自我就会慢慢的运作，会慢慢的减缓，你会慢慢的比它快，你才可以看到
这个分别。Okay? Yes. So the question from that is, can you use the contemplate so that you can see the ego? No. Not at low level. Yes, Carol. So like when you like someone or love someone, is it really, can you really love someone or is it your... No, you can't. You're confused. There's no such a thing as love. Now you ask, I'm sorry, there's no such a thing as called love. It's only confusion. I'm kidding. Don't look so bad. I'm so sad. It's okay to love. It's glorious to love. What's wrong with loving your parents? Huh? What's wrong? There's nothing wrong with loving your parents. Okay? Nothing wrong with loving your child. A little bit confusing, but it's... As soon as you love your child, you get confused, right? I mean, oh my gosh, he will not listen to me. It's going to get only worse. Yeah. And they start making money. They don't listen to you anymore. Yeah. Okay. So, can you love somebody and not be confused? Not the kind of love you're experiencing. There are different kinds of love. Eventually, someday we'll talk more about love. But the fact of the matter is that when you're able to let go, that's when you are able to see the emptiness of things. It's totally connected. Okay, nói nhắc lại, là chừng nào quý vị có thể xả được, có thể bỏ được, là quý vị có thể thấy được cái không rồi. You cannot let go right now because you don't see emptiness yet. You cannot see the true, the inside yet. That's why you can't let go. Okay? 所以说，法师就说，当你真的可以放下的时候，才是你可以看到那个空的时候。When 没有办法放下，是因为你还放不下。When you're able to see emptiness, that is the beginning of wisdom. 所以当你可以看到空的时候呢，那就是慧的开始。Khi quý vị bắt đầu thấy được cái không, quý vị bắt đầu có trí huệ, bắt đầu có trí huệ. For example, if you hate someone so much, what does it tell you? Chẳng hạn như mình đang thù hận một cái người khác, dễ sợ lắm, mình sẵn sàng ăn tươi nuốt sống người ta đó. Cái đó gọi là sao? 所以举例来说，如果你很恨一个人，那个代表什么？ That's utter misery, you ask me. Cái đó là hoàn toàn bị mê muội. Okay? There's no wisdom in there. None whatsoever. Okay? You cannot let go of your hatred. The stronger your hatred, the more confused you are. Please remember that. Quý vị cần nhớ như vậy này. I don't care how well justified you feel. I don't care how justified you feel about your son. If you say, I love you dearly, that is confusion. 所以法师就只是代表你没有办法放下你的爱，你的恨。那也是你的爱，也是都一样的。都是。所以说 It's a different forms of confusion. 都是不同的迷惑。Okay.
Any problem? Anyone has any problem with that? Có ai có vấn đề gì ở đây không? Come on, be brave. You do not have to agree with me. Okay. When you're able to let go, when your ego stops functioning, stop meddling with the reality of things, with the facts. Cái ngã mình nó chuyên muốn nó méo mó cái sự thật ở ngoài. Khi mà bắt đầu ngừng nó lại rồi, then you are able to let go. Remember that. Khi bắt đầu ngừng lại được thì quý vị mới có thể xả được. Okay? 所以当你的自我呢，可以停止去判断这个事实的话，那就是你可以开始放下的时候。That is the beginning of wisdom, not love. 那个就是慧的开始。Okay. Any questions? 有没有问题？ You understand? You understand the distinction here? You cannot. If I tell you this is empty, this is nonsense. Okay? It's not empty. It's here. How can it be empty? Okay? Quý vị nghe không? Nếu mà tôi nói cái này là không á, cái là tôi đang nói láo. Tại vì cái này nó trước mặt rõ ràng, trước mặt quý vị sao nói là không được. You see that? So the first level of emptiness is that you say, it's here, but I can drop it. I'm going to break it, okay? I can't afford to break it. See? Okay? If I can let go, then I'm closer to emptiness. You got that? The first level of emptiness is you are able to let go. Your son may be there. It may be your daughter. Maybe it's your son. But you can let go, then you're close to emptiness. 所以法师说，如果我告诉你，我手中的花束是空的，你没有，就是很难让你相信的。但是呢，如果你可以开始放下它的话，比如说放下你的儿子女儿的话，这是第一步。Quan trọng như vậy nè. Nếu mà nói cái này không á, cái tôi đang cầm trong tay này là không á, là tôi đang nói láo. Tại rõ ràng tôi đang cầm trong tay, nó nói không được. Thì cái trình độ trí huệ đầu tiên quý vị phải có, cái huệ đầu tiên quý vị phải có. Trình độ đầu tiên á, là có thể xả nó được, có thể thả nó được, mà không có liên tiếp. Thì như vậy mình lại gần tới cái không rồi. Okay? So in order for you to experience emptiness, you have to learn to let go. That's all there is to it. There's no secret. Thành quý vị muốn thấy cái không á, quý vị phải tập xả, không gì hết á. Okay? 所以你要了解空的话，你必须要能够先放下。Is that clear? 放下。Nghe rõ ràng không? If you really are serious about experiencing emptiness, you have to learn to let go. That's all it boils down to. There's no theory here. You have to let go. It's about doing. Mình không phải là nói chuyện lý thuyết, mà quý vị muốn thấy cái không á, quý vị phải tập xả. Không cách nào khác hết á. Có cần nghe không? Okay? Yes. Chẳng hạn như she says things I cannot let go, like the sound. Don't worry about the sound yet. How much money do you have? Khoan nói chuyện tiếng động đó. Tôi hỏi bây giờ cô có bao nhiêu tiền? Xả tiền được không? Xả tiền được không? Đâu có xả được. Mình thiền lúc là không nghe nữa. Cái đó dễ. Cái đó rất dễ. Cái mà cái khó là những cái chấp của mình đó, nó sâu xa dễ sợ, mình bỏ không được. Chẳng cái tình thương, mình thương con sao mình bỏ con được? Mình thương cha mẹ sao mình bỏ cha mẹ được? Thương vợ chồng sao mình bỏ vợ chồng mình được? Đâu có dễ đâu, cái đó khó lắm. Thành phải tập xả vì vậy đó.
Phải xả. Cái gì mà quan trọng mình phải xả, tập xả đó. Từ từ. She's right. The sound is very difficult to let go. But actually it's not that difficult. You meditate, thank you very much. You meditate. After a while, you shut your senses down naturally. The sound will no longer disturb you. You cannot hear any more sound. You shut in temporarily. Your sense organs are still. It's natural. You don't have to look forward. It's going to naturally occur. You don't have to worry about it. Okay? 所以他的问题是说，有些东西他没有办法放下，譬如说像是声音。那法师就说，声音其实，当你这个打坐喝酒一段时间的时候，你的那个听觉及观感在入定的时候，自然而然就会关起来。I give you an example. Cho quý vị cái ví dụ này. I'm sure it happens to all of you. The times when you talk to someone and suddenly you think of something, you can't even hear what the other person is doing. Is saying, am I correct? Anyone has experienced that? No, raise your hands yet. Tôi cho quý vị một cái ví dụ này. Là quý vị đang nói chuyện một người khác, hai người thôi. Đang nói chuyện bỗng nhiên quý vị đang nghĩ cái chuyện khác. Okay? Thì không nghe cái người kia nói nữa. Đã xảy ra chưa? Giơ tay tôi qua. Raise your hands, please. All of you. All of you, right? Happens to me all the time. Cái âm thanh nó bị chặn lại. Mình nghe không được nữa. Đó. See, it doesn't happen only in meditation. It happens in your daily life as well. So it's a common thing. So the sound, all the five sense organs can be shut out. 5 cái giác quan mình bị chặn ra ngoài được. Rất dễ dàng. Okay? 所以法师说，举例来说，你们一定有过经验，就是你在跟人家讲话的时候，然后你突然沉思想一些事情的时候，你就完全听不到别人在说什么了。这就是一个例子。Okay, so far so good. We're trying to help you understand the intellect and wisdom here, and I'm only half an hour left. Okay. After an hour and a half, we're not any close yet. It's still quite a ways. I'm not done explaining to you emptiness. So the first level of emptiness is to be able to let go. Okay? Thành cái trình độ mà không đầu tiên hay là quý vị có thể xả trước. And in order to experience it, you need to learn to let go more and more and more. That's all there is to it. Mà quý vị muốn thấy được cái không đó, quý vị phải tập xả, càng ngày càng xả thêm, càng ngày càng xả thêm. Chừng đó thôi. Còn cái gì đó mình phải xả, còn cái gì đó mình phải xả, còn chấp cái gì đó mình phải xả. Chừng đó thôi, rất giản dị. So it's very simple. You learn, the algorithm is you learn to let go more and more and more. Okay? Under the proper guidance, there's a progression from level to level. There's certain kinds of things you need to let go before you move on to the next level. So you're taught to let go of the proper things in order to progress. It doesn't happen in a haphazard fashion. It happens logically. That's why you progress. Progress is not haphazard at all. If you're smart, you're taught to let go the proper things. 所以，你必须要能够放下越多。thành ra, 越多来。You follow so far? Is it in simple terms enough to follow the logic? Yeah. Okay. Go ahead, translate. 所以你要一步一步能够放下越多的话，那你才可以进步。Okay. Thành quý vị hiểu lúc mà tu hành là mình tập xả, càng ngày mình xả thêm. Mà cái người mà có phước là gặp người thầy biết quý vị đang ở chỗ nào đó. Tại người thầy chỉ quý vị cần xả cái loại này sẽ tiến được lên cái trình độ sau. You see, it sounds so simple, right? The teacher says, let go of that. And that's all you have to do. You let go of that, you move on to the next level. It's that simple.
Thành ra có người thầy, nếu cái người có phước á, thì người thầy nói này, con xả cái đó đi, vứt nó đi, thì tự động sẽ thăng tới cái trình độ sau. Okay, you got that? Translate? Okay. Here's the problem. Master says, let go. What do? No way! The master says, okay. Because the master let go right away. Let go of you right away. Yeah. That's why he's a master. 很简单，就是说，老师叫你放下什么东西，那你放下的话，你就进步。但是呢，问题出在于，老师叫你放下呢，你说不可能，怎么可能？So the master says, okay, he lets go of you right away. 老师就把你放下了。Cô nghe rõ ràng cái chuyện như vậy này. Thằng ông thầy người tốt vậy, có tâm tốt vậy sợ. Nói con xả đi con tha thứ người ta đi con. Biết con nói sao nữa? Đâu có được. Ông thầy cũng xả con ngay lập tức. Ông thầy ghét cái đồ mặt gì ghét. This is how the master can afford to let go of you so easily. Okay? He says you ain't worth it. Go away. Go somewhere else. Don't bother me. Okay? Yeah. And that's why once you understand, once you're able to let go, in Mahayana, once you're able to let go, that's when you need to get closer to the things that you are not able to let go. Có cái trình độ khác nhau. Nếu quý vị bắt đầu xả được rồi, ok, bắt đầu thấy được cái không rồi, bắt đầu thiệt sự xả rồi, thì lúc đó quý vị phải cần thật sự tới gần những cái mình xả không được. Emptiness has many levels. Cái không nó có nhiều cái trình độ khác nhau. Cái trình độ đầu tiên mà bắt đầu xả nó còn mớ rồi thì trình độ rất là khá rồi, trình độ tứ quả A-la-hán rồi. Sau tứ quả A-la-hán phải tới gần người ta hơn nữa để mình xả mới được. Tập cái xả mình xả không được. You see the process. Once you're able to let go, many things, including love. You have to let go of love. Okay? Then you're able to see emptiness. That level of emptiness, first level, significant level of emptiness, you're able to let go of love. Then once you're able to let go of love, then you have to go very close. You have to even get more engaged. And that's when you develop the intellect. 就是说，所以这个空呢有非常多的阶段。那我们在舍去一个阶段，就是比如说像爱，可以舍去爱的话呢，那你才能慢慢的进步到比较高的境界。Ngày mấy em nhỏ người Việt Nam hiểu rồi nè. Khi mình xả được cái chẳng hạn như những cái mục mỡ rất nhiều, chẳng hạn như ái tình, mình phải cần xả nó được rồi á, thì lúc đó mình phải cần tới gần cái mình xả còn lại không được, phải tới gần nó mình mới thấy rõ ràng nó mới xả được. Ok, lúc đó mình mới có cơ hội mình phát triển cái trí của mình. Có hề phải phát triển cái trí. So what happens, you have a little bit of wisdom. That's when you move back to the intellect and sharpen your intellect to deepen your wisdom. That's how it works. Isn't it wonderful? You get it? You get that? Yeah. You understand emptiness. You see things, you can put things down like love. Okay? You can let go. Love, fine. Don't love, it's okay. You love me, I thank you. You don't love me, thank you. Same, okay? Love or, okay? Love without love, it's the same. Okay? Yeah, let go. Okay? You don't say that, don't love me.
No, you say, you love me? Oh, I thank you. You hate me? Oh, I thank you. It's the same thing. Okay? That's what you mean by emptiness of love. Emptying love means that. It doesn't mean that you don't love anymore. You see, this is misconception of stupid people, confused people like you. Who says, letting love. How can I let go of love? Of course you can let go of love. You cannot see, you cannot see love as empty. Seeing love as empty means you are able. If you love, that's fine. If you hate it, it's okay as well. So, no difference to you. That's all it means. Okay? 所以说，还是想说，先就是要能够学会放下。比如说，像你要说，一般人会说，怎么可能放下这个爱？那老师就是说，是因为不是说，意思就是说，如果他爱你也是好的，他恨你也是好的，就是你没有什么感觉，没有什么都没有差别，这样是这个意思。Okay, so far for the first hour and a half, I explained to all of you, the confused people, how to see emptiness. Okay, từ 1 giờ rưỡi vừa rồi tôi giảng cho những người mà còn mê muội đó, làm sao thấy được cái không. Okay, now I'm moving on next level. Once you've seen the emptiness already, bây giờ quý vị thấy cái không rồi á. Okay, then that's when you have to engage with things that you dislike violently or love violently. 所以，当你一旦可以看到这个空的时候呢，就是你要开始去放下你不喜欢、你没有办法放下、非常非常没有办法放下的东西。Do you get that? Are you paying attention? Those of you who are beyond love and hate, if you're not beyond love and hate, you can take a break. If you somehow at some point in time are able to be unperturbed by love and hate for a split second, okay, that's when you have to get close to the people that you hate or you love to develop the intellect. I'm giving you the recipe of the progression. Why am I doing this? Because in the future, you listen to other people explain prajna to you, it has to be in this progression. If it's not, then you can call me a liar. Oh, I'm having a ball. These confused people are totally confused. Nghe rõ chưa? Okay. Has anyone ended love? Có ai nhớ? Có ai đã liễu ái chưa? Show me your hands. Who cares? Okay. Bây giờ câu hỏi quý vị, tôi đang nói về cái quá trình mà tu luyện đây là quý vị trước khi quý vị phải liễu cái ái đó, liễu cái hận cái đã. Go ahead, Chen. Khi mà liễu cái ái rồi đó, cắt đoạn cái ái rồi, thì lúc đó trình độ sau là lúc mình phải tới những cái gì mà nó thực sự là mình thương, cực kỳ thương hoặc cực kỳ ghét, để mình phát triển cái trí của mình. Okay? Yes. Yeah, at a certain point, you can forget about it and just make it stop and totally love for a particular person. Yeah, at a certain point you can. There's always, when there's been so much pain and so much trouble, and everything is so impossible, and suddenly the love just goes. Only for that person. Yeah, that's right.
not for the next. That's right. You know, that's the problem. You only do it one person. I'm talking about severing love with everyone else. Yeah, well, it's one day at a time. That's a start. That's a start. Thành ra bây giờ tôi hỏi quý vị, những cái người có ai mà đoạn cái trình độ mà ai đã đoạn được cái ái tình chưa? Giơ tay tôi coi. Để tay xuống. Tầm bậy. Đã đoạn được tình thương cho con chưa? He says, I said, she raised her hand and said, I knew, have you severed love, as sexual love? She raised her hand and said, put your hands down. I said, have you severed love for your son? She raised her hand, put your hands down. Have you severed love for your mother? Đã đoạn cái tình thương cho mẹ chưa? Put your hands out. Để tay xuống. Have you put an end to the love of your body? Quý vị đã ngừng yêu thương cái thân mình chưa? Gotcha. Chưa đoạn được tình thương rồi.兒子，你的先生，你的爸爸妈妈，都可以。Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. And because you get closer to what you detest and love the most, that's when you develop the intellect. Because you develop this intellect, then it deepens your wisdom. That's how it's how the progression works. You cannot deepen your wisdom unless you deepen your intellect. You develop your intellect. 所以说，你要增加的更深的智呢，就是你要接近你很爱、恨的东西，这样子才可以发展这个慧。Thành quý vị, cái quá trình như vậy đó, quý vị phải bắt đầu phải cắt ái cái đã, phải cắt cái ái đã. Khi cắt cái ái được rồi thì mình phải tới gần những cái mình ghét nhất, mình thương nhất mình phải tới gần, mà ghét nhất mình phải tới gần nữa. Ok, thì như vậy nó phát triển cái trí của chúng ta. Nhờ cái trí nó phát triển thì quý vị mới làm cái huệ, quý vị mới càng ngày nó càng thâm sâu được. Trí huệ nó phải phát triển song song như vậy đó, nó dễ sợ như vậy đó. Ok. Thành cuối cùng khi quý vị vừa phát triển song song như vậy, quý vị trở cái trạng thái tên là mình không chấp vào không và cũng không chấp vào cái hữu. And if you ultimately you reach the level where you neither attach to neither existence or emptiness. 所以最后呢，你就是会到达一个境界，就是你不会执着于真空或者是妙有。See how easy it is. Thấy nó dễ dàng, dễ sợ. It's very simple. It's nothing to it. 听起来很简单，对不对？ So if you find yourself hating someone, or wanted to kill someone, or want to crush someone, you want to trample someone, you want to eat someone, you want to bite someone, okay, that's a normal part of your progression. Nên cái vị tu mà tới cái trạng thái không đòi giết, đòi cắn người ta, đòi nuốt người ta, đòi ăn tươi nuốt sống người ta, là chuyện rất là thông thường. That's part of your progression. That's part of your progress. Nothing unusual about that. 所以法师说，如果你开始发现你自己很讨厌一个人，非常恨他的话，那这表示你是在正常，你是在进步的一部分。So I hope today, hearing today's lecture, you'll be
cured of these misconceptions about cultivation as you become a robot or you become innate, you become stone or wood and you no longer have feelings. No such a thing. You have no such luck. Okay? 所以我希望今天呢，我们可以跟大家解释清楚说，修行呢不是说修到最后你就变成像机器人一样没有任何的感觉，那是错误的。Thành cái hy vọng ngày hôm nay quý vị nghe cái bài này, quý vị sẽ bớt cái sự hiểu lầm, nghĩ là tu hành là mình thành đá, thành gỗ rồi chứ còn phải là còn làm con người nữa. Okay, because I've been accused. Some people accuse me of, you turn me into something I don't recognize myself anymore. Có những người thán là thầy dạy con bây giờ con không nhận được con nữa. Ingrates. Bộ ơn bạc nghĩa. It's all your fault. I'm so detached now. It's all your fault. I'm not as emotional as I used to be. Có người nói thầy dạy con sao kỳ cục quá, bây giờ con không có tình cảm như lúc trước nữa. Yes, go ahead and translate. Make sure Ru Ching gets it. 我就说，因为他就是要解释清楚，说你不会变成机器人这样，因为大家。是我把我理解的跟讲一下看看老师，就是这个呢是很难那个拿捏的准，有时候走这个极端，有时候走那个极端，两边都走错了，对，所以要拿捏的很准，要修到自己，可能有一些功夫了才行，不然说空了，那全部就丢掉了。那么不爱了，就讨厌了，什么这个走极端了，是吧？我们要拿捏的很准，走中间的路线，那么两边呢不会偏差，那个才对。对。Very good, very good. Okay, anyone else? Yes, Thomas. I was wondering if you could elaborate how drawing near those that you violently love or hate, how that develops your intellect, or what you mean by that. 所以他的问题是说，怎样？为什么你靠近你很爱或很恨的人呢，可以增加你的智？请问，请讲仔细一点。That's a good question. Có người hỏi là hồi nãy tôi nói là mình lúc mình có một tí mình thấy được cái không rồi thì mình phải cần tới gần người mình rất là thương hoặc người mình rất là ghét để mình phát triển cái trí của mình. Tại sao như vậy? Tại sao phát triển cái trí như vậy? Là sao có thể phát triển được? Anyone has any idea? Huh? Anyone knows how? Ai biết làm sao không? Yes. Did you say draw near them after you said it was empty? Yeah. Okay. That's different than drawing near them when you still have feelings. If you're still confused, you draw near them, you will commit offense. It's like you're going to kill them. Yes, exactly. Or shoot them. You don't want to draw near the people you hate so much right now because you're still confused. You will do something stupid. That's why when you're confused, you stay away from people. It's only after you see emptiness, that's when it's okay, it's safe for you to draw near them. Yeah, but you see the logic. There's so much you can take. You need a chance to stay away. But once you've seen emptiness, you must draw near people you hate and draw near people you love. You cannot run away anymore. Running away is for pussies. Okay? When they're weak, they should run away. But when you see emptiness, you have no more excuses.
You cannot afford to be a pussy anymore. A pussycat, I mean. Okay? So it depends on the level. That's why the master is always lenient. When you're confused, okay, so go away. But when you're not confused, you've seen emptiness, he's going to slap you and beat you up. You say, how dare you? You're supposed to be here. You're not supposed to back off. If you back off, I will kill you next time. Let's make it clear. You're in no position to back off anymore. If you want to develop the intellect, you cannot back off anymore. Is it clear? If you back off again, I will kill you. But when you're confused, I allow you room for you to back off. That's why I have to give people a room. They go back to the room. They're safe. No one can touch them, including me. There's a rationale for that. Okay, so why? Bây giờ vấn đề câu hỏi là phải nhớ như vậy nè. Quý vị mê muội, quý vị phải cần rút lui. Lúc cần thiết phải rút lui. Mình chịu không nổi nên mình phải rút lui. Nhưng đều quý vị mà thấy được cái không rồi đó, quý vị không có quyền rút lui nữa. Lúc thấy không phải tới gần nó, không được rút lui nữa. Rút lui là tôi quýnh, tắt tai á, không được rút lui nữa. Trình độ mỗi người mỗi khác. Những người mà quá tới trình độ mà thấy không rồi mà còn rút lui nữa là tôi đuổi ngay lập tức. Ok. Tại sao phải tới gần mới phát triển được cái trí? The question remains, why do you need to draw near for you to develop the intellect? Why? All of you smart people. Oh, I forgot. You're still confused. That's why you can't figure it out. Oh, I have to give it to you. That's okay. Tôi hy vọng có người trả lời mà tôi nhớ sức lại quý vị đang còn mê muội cho quý vị trả lời cái trí cho tôi được. Right? You know above there yet. How can you answer me? Oh, you're above it. Yes, text. Well, when the problem is when you no longer love or hate, regardless of whichever applies, then you can draw near to people because the problem is not going to be a problem. I don't know. I don't really have the answer for you, but I know I can see that. Then why don't you raise your hands? Because I can see that much. I'm telling you how much I see. I see that it's okay to go near them because there won't be a problem. It's safe for you to go near them because you have some self-control. Confused people then go near people they hate or they love too much violently, they will commit offenses. Okay? So why you have to draw near people? To develop your intellect. For two reasons. Okay? Hai lý do chính. Tại sao mình phải cần tới cái người mình ghét hoặc mình cực kỳ ghét, cực kỳ thương sau khi mình thấy được cái không này. Tại sao như vậy? Anyone? Please, anyone, enlighten me. Why do you need to draw near to people? Either you love violently or hate violently, loathe violently, in order for you to develop the intellect. Why? Yes, Danny. Huh? Right. Đúng. Mình phải tới gần. Mình phải thấy chân lông nó. Mình thấy rõ. Để mình thấy rõ ràng mình cần vất cái gì.
Nếu mà đứng xa, mình chỉ tưởng tượng thôi. Dễ sợ không? Quý vị không thể đứng xa được nữa, đâu mình phải tới gần. Ở cái tuổi A-la-hán nó không biết cái chuyện đó. Nó né, tụi A-la-hán nó né, nói tụi bay tránh xa tao, tại tao không muốn tới gần tụi bay. Vì vậy nó không phát được cái trí. Hiểu chưa? Phải tới gần mình mới thấy được cái lỗ chân lông đó chứ. Mình mới bỏ nó được chứ. Thấy pháp nó dễ sợ không? Những cái bí mật mà người ta không biết. I'm revealing secrets now about this cultivation process. As has been said before. I haven't read this anywhere before. The reason that you need to draw near someone because you need to see the hair pores. They all go, oh, no. I haven't put on my foundation yet. Thanks. Control yourself. You see, you need to draw near them because you want to see exactly, precisely what you are about to let go. If you're so far away, your imagination will fill in the details you don't see. That's what happens constantly. So 以说你要很靠近这个人呢，你才可以看清楚说，你要放下的是什么，才可以看到所有。如果你离他太远的话，你其实就是在用你的想象。那你要真的接近这个人，这个你才会知道说你在放下什么。Nghe có hiểu không? Là mình phải cần tới gần cho tới đến cái độ mình thấy được cái lỗ chân lông đó. Tại vì như vậy mình mới thấy rõ ràng. Mình phải cần bỏ cái gì. Còn nếu mà không thấy rõ ràng, óc mình nó sẽ tưởng tượng, nó chêm vào. Thành mình cần tới gần á, thì cái óc nó càng ít can thiệp chừng đấy. Nó thấy càng rõ hơn, nó không cần can thiệp nữa. Hiểu chưa? Ok? Điều thứ nhất. Điều thứ nhì á, mình tới gần á, mình tới gần như vậy nè. Ok? Mình kẹt rồi. Mình phải tìm cách mà giải quyết nó. Mình không thể nào trốn nó được nữa. Thì tự động cái trí mình sẽ tìm cách để mà giải quyết. Mình mở cái trí được vì vậy đó. Tại mình tìm cái phương pháp để mà giải quyết cái vấn đề. Tại mình biết mình tránh nó không được nữa. Tự động cái trí mình sẽ mở ra để mình giải quyết nó. Hiểu chưa? Phải cần tới gần mới giải quyết được. Mới thấy phương pháp giải quyết được. Tại vì nếu như mình không cần giải quyết thì mình không thể mở cái trí được. Hiểu không? Nó đâu sao tuần sau cũng được, hay là tháng sau, đời sau được, năm sau là đời kiếp sau, hay là 10 kiếp sau, đâu có gấp gì đâu. Mà đâu cần giải quyết đâu. Đâu có cái nhu cầu mà giải quyết nó ngay bây giờ đâu. Cái mặt nó dễ ghét thôi, tuần sau gì đó, tôi cần gặp để mà kiếp sau tôi gặp, đâu có trễ gì đâu. Thế đâu có giải quyết gì đâu, trí đâu có mở đâu. Đâu có giải quyết được cái gì đâu, đâu có biết hơn cái gì đâu. Hiểu không? Thành tụi dốt á, nó phải cho nó trốn. Và nó giải quyết không được. I'm feeling good today. Insulting people. Here. So, when you draw near, then your imagination stops functioning. You no longer are imagining things that you cannot see. When you're this close, you can see the hair pores. Okay? Then, something wonderful happens. You're stuck. You hate this person so much, you know it's bad news. And therefore, you're forcing yourself to come up with a solution to resolve your internal conflict, aren't you? Whereas the alternative is that you say, I don't need to fix it now. Okay? I wait until another when I feel like it. When you force yourself this way, you have to fix it right now. Therefore, you're able to naturally develop the intellect or the smarts to fix it instead of denying it.
or waiting. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Tùy người đã giác ngộ là chưa giác ngộ. She says, we supposed to draw near the people we hate or love violently. And she said, what if the other person loves and hates me violently? Should I draw near these people? I say, depends. If that person, whether this person has been enlightened or not yet. I'd be very cautious. Yeah. If you hate someone so violently and you're not enlightened, and that person is not enlightened yet, it's safe to keep the distance. Because she will shoot you. She will maim you. She will... Okay? 所以说他的问题是说，那有一个人如果非常的恨或者是非常爱的话，那我是不是应该靠近他？法师就说要看情况。如果这个人还没有觉悟的话，那你要很小心。Okay, any final question? I think we finished one slide today. 最后的问题，我们今天只讲了一页。It might take 10 years to finish this sutra here. Nói cái việc viết ngày hôm nay mới giảng được có 1 tấm mà có tất cả là hình như là 800 tấm nữa. Mình 10 năm giảng cái này mới xong, giảng kinh này mới xong. Okay, any final questions? Ai thắc mắc gì không? This is the process of intellect and wisdom. Bởi vậy, the Chinese Buddhism is so precise. Okay, much more precise than the Western language. Bởi vậy, cái Phật pháp mà dùng tiếng Việt với tiếng Hoa nó chính xác hơn là tiếng Anh. Okay, we're very fortunate. That's why we're cross-cultural, because we still absorb and preserve the subtleties and the essence of the wisdom. Okay. Thành ra mình rất may mắn, mình có nói nhiều ngôn ngữ khác nhau để mình duy trì được cái sự phong phú và cái tinh hoa của mỗi cái văn hóa với nhau. Văn hóa, cái Phật giáo văn hóa mà người Hoa với người Việt Nam đó rất là sâu xa. Mình đang đem cái đó mà truyền lại cho bên cái xã hội này. Tại mình đang okay. Yes. Mình tới gần thành mình tự ép mình tự ép mình phải đối phó với nó. Thay vì mình ở xa thì mình né nó được, còn mình tới gần mình né nó không được. Thành mình tự nhiên mình phải tìm cái biện pháp để mà giải quyết nó. Còn nếu mình đứng xa mình không cần giải quyết, còn tới gần quá mình phải giải quyết, không thôi nó cắn mình. Nó ghét, nó hận mình dễ sợ đó. Mình phải tới gần nó. Tại mình không giải quyết thì nó sẽ cắn mình, nó sẽ giết mình. You see what happens? The reason, remember, this is for the people who have understood emptiness already. They advanced already. Okay? They have some skills already. They force themselves to draw near people who hate them, hate the guts. Okay? And prepare to shoot them. Why? Because when you draw near them, you have no choice but try to resolve the problem as quickly as possible. If you don't, they will kill you. Does it make sense? That's why you develop the intellect very quickly. Boy, I feel... nghe rõ ràng không? Does it make sense to you? This is not theory. Okay? Đâu phải lý thuyết đâu. Cái người này người có trình độ, người thấy được cái không rồi.
Thành khi mà thấy được cái không rồi, phải bắt buộc phải tới gần cái người mình ghét, mình thù, mình dễ sợ. Để sao? Mình phải tập tìm cách giải quyết cho sớm. Không giải quyết sớm á, trước sau á, nếu giải quyết trễ quá nó sẽ bắn mình, nó sẽ nuốt sống mình. Bởi vậy mình phải phát triển cái trí huệ mình rất là lẹ. Mình phải cần phát triển nó, mình mới sống sót được. Không thôi nó bắn mình. This is when the master has fun watching you develop the intellect. Bởi vậy lúc này là nói cho vị nghe là ông thầy mới rung đùi, ta coi thử mày sẽ phát triển cái trí mày ra sao. Nếu không phát triển mà chậm quá thì mày chết ráng mà chịu. So the master says, if you slow developing your intellect, oh, sayonara, see you next time. That's the only few times that the master has a little bit of fun during the day. Đây lâu lâu ông thầy mới được vui một tí thôi. Did you explain that to Ru Ching? Huh? Make sure she gets it. 这就是你要靠近你很恨的人呢，这样子你就可以很快的增加你的智。Okay, we have a lot of young people and new people here today, so we should try to stay on time, stay on schedule. So we end here today. But you can hold on to your question until next weekend. Is it helpful to explain the Vajra Sutra this way? Giảng kinh Kim Cang vậy được, nghe hiểu được không? I could tell you the theories, but the theories you way over your head. It's meaningless. I'm approaching it from the cultivation perspective. Tôi giảng kinh Kim Cang thấy cái phương diện mà tu hành đó, để quý vị thấy nó áp dụng như quý vị hơn. Chứ còn nói lý thuyết không thì nghe buồn ngủ lắm. Let her translate. 所以说还是说用这种方式解释这个《金刚经》呢，就是帮助我们从修行的角度来看这件事情。因为讲那个事实上的理论呢，因为是非常非常的艰深的。Yes, text. Right. Well, I think it's very good because without the method of practice, what are we talking about? It's just words. No. So people usually read these sutras. A lot of people I notice they're only concerned about the theory and layer upon layers of theory that renders the sutra so difficult to understand. You can't connect with the listeners at all. That's my problem. The sutra. Yeah, it's more impressive to the people who are not in the know. But my objective is to help you understand it, or at least plant the seeds to understand it down the road by showing you that it's a pathway, not only for you but for people at different levels. Because this is why this sutra is so profound, because each person is able to benefit from it at their own level. There's no reason why we shouldn't explain the sutra in a way that connects everyone on the same pathway. Okay, and you spot it, you decide where you are on the pathway. Okay. It's only because these people don't see the pathway yet. They only read the books. They haven't walked the path, walked the walk yet. Mình giảng kinh đó, thì cái chủ trương mình giảng kinh Kim Cang này đó, thay vì mình giảng theo cái lý thuyết, mình dùng lý thuyết cao sâu, dùng những chữ nặng nề, những cái chữ mà khó hiểu đó, thì mình giảng theo cái phương diện mà tu hành cái trình độ, cái chữ nó cao siêu, nó chỉ diễn tả cái trình độ nó cao siêu thôi, nhưng đều nó cắt đứt lại những cái trình độ khác. Tại mình giảng này bằng cách phương tiện, mình giảng cách tu đó, cái quá trình tu đó, thì tất cả mọi người trong con đường đó họ tự chọn là họ đang ở chỗ nào. Thì họ ở chỗ nào họ nghe đó, họ hiểu được cái chuyện đó, họ hiểu ra cái kinh nó áp dụng đến chỗ này, chứ không phải nói chuyện lý thuyết. Nó khác. Cách giảng kinh là nó khác, nó rất là mới, không có
mình nặng cái phần thực hành hơn là phần lý thuyết. So our approach about explaining sutra leans more on cultivation than theory. Okay, what to do, how to use it right now for you. Each one of you has your own, it's useful to each and every one of you at your own level. Okay, and yet you can hear about the struggles from other people's different levels. Do not, feel so great. Each one of you has your own particular kinds of struggle. Okay. 所以法师就说，我们这样的方式呢，就是比较讲这个实行的部分，而不是在讲这个理论的部分。那大家每个人在实行上都有他们自己不同的这个艰难的地方或问题，那我们可以一起来讨论这个问题。Okay, so maybe a lot of things you heard today doesn't apply to you. Nhiều khi ngày hôm nay quý vị nghe nhiều cái mà nó không áp dụng được cho quý vị. 所以可能很多你今天听到的，对你来说其实并没有什么用，因为但是只是大家集合起来的问题。But like my back there, she says, I don't know what they're talking about. She's more interested in my what is you call that, balloon, than anything else. But still, in her consciousness, she heard, she has the seats for the Vajra, Prajna, Paramita, Dharma. In her consciousness. Chẳng hạn như em bé ngày hôm nay vậy, mặc dầu nó chỉ lo chơi nó thôi, nó lo làm chuyện nó thôi, nhưng đều trong tâm thức của nó đó. Tiềm thức của nó có cái chủng tử, nó cái này trong tay nó thoáng nghe cái chữ tên là kim cang, tên là bát nhã, cái pháp bát nhã, pháp kim cang như vậy đó. Okay, and you know what? It takes many iterations before you're able to cultivate. Quý vị cần nghe rất nhiều lần mới có cơ hội tu nổi. Cần nghe rất nhiều lần. Okay, and more importantly, you're hearing now, you're establishing reference points. Tôi đang cho quý vị một chuyện khác, không phải là cái ý thức không, mà có những cái quá trình, cái lộ trình nó như vậy đó. Tại mặc dầu chỉ một phần ngày hôm nay chỉ nó áp dụng cho cái trình độ quý vị ngày hôm nay thôi. Vì vì nghe hết tất cả cái lộ trình rồi, càng ngày càng nghe thì trong tương lai quý vị tới trình độ khác nghe là sẽ nhớ lại cái này trong cái tiềm thức đã có sẵn rồi. So in the future, when you progress to the next level, and you hear Dharma being spoken again, you somehow in your consciousness you pull this out and you reference it against what you hear. And this is very important. Okay, this is critical. This is what keeps you aligned. That's what give you orientation. Thành trong tương lai nghe lại một lần nữa, nghe cái pháp khác thì cái tiềm thức này nó cho quý vị cái định hướng. Hướng nào là hướng đúng? Give you a sense of direction. Okay? Give you a sense of modesty. Rồi nó cho quý vị được cái sự khiêm tốn nữa. Because you realize that there's a lot more going on here today than you are able to grasp entirely. So you become more modest. You say, I don't know as much as I think. Quý vị ngày hôm nay, những cái tâm nó khiêm tốn, tại mình cứ tưởng mình biết cái gì mình cũng biết. Ngày hôm nay mới thấy rõ ràng có nhiều cái mình chưa biết nữa, mình chưa hiểu được, không cách nào mình hiểu nổi hết. Thành tự động mình có chủng tự khiêm tốn ở trong nữa. Ok? 所以法师就说，像虽然比如说像买买在后面，他并不是对这堂课有兴趣，但是呢，他还是可以听到，还是有种下这个种子。那下次他在听到的时候呢，他的意识里面很自然而然的就会知道说，他曾经听过这样的东西，来帮助他走正常的路。Okay, and finally, I'm not going to take any questions, because if I take questions, I'm going to run over a lot worse than right now. 15 minutes over already. I need to respect people's time. And finally, what I say? Finally, I want to congratulate you, because your presence today somehow
made me explain the Vajra Sutra in a way that I haven't read anywhere else yet. So it's your blessings. So you are tremendously blessed people. 师就说，他还说他还要恭喜我们，对，因为我们今天在这里呢，也使得法师能够解释这个《金刚经》是从来没有用这种方式解释过的，所以这是我们的很大的福报。Mà cuối cùng tôi xin nói nêu ra cho quý vị để biết rằng là quý vị là có rất nhiều phước báo tại cái sự hiện diện quý vị ngày hôm nay đó, including the Skype people by the way. Những hiện diện quý vị ngay cái trên internet cũng vậy luôn á, là tại vì cái sự hiện diện quý vị đó, ngay cái em bé luôn nữa đó, là làm cho tôi bỗng nhiên nội hứng là giảng cái kinh một cách mà trước giờ chứ không ai giảng như vậy hết. Tôi chưa bao giờ đọc cái này như vậy hết. Thành ra là phước báo quý vị đó. Cái này là cái sự cống hiến của quý vị cho cái Phật pháp luôn đó. Là mình cái cơ hội mình gặp nhau để mình nghiên cứu cái kinh, để mình hiểu kinh theo một cái cách nhìn khác. So this is also your contribution to the wisdom and the intellect of the world that enables the people of the world to be exposed to Mahayana in a new way, be presented a different perspective of Mahayana. Okay? So that's your contributions as well. Congratulations. 所以也是因为在座的各位今天的参与呢，是使你们这个对大乘佛教有这样子的一个贡献，使大家可以听到这样子的解释。Okay. Thank you. Okay, we do the transference, and if you have some time, we can do the rebirth transference as well. Thành quý vị mình sẽ hồi hướng công đức ngay bây giờ này. Do on this here, and sau rồi mình sẽ làm hồi hướng vãng sanh. 我们先回向功德，然后我们会做那个往生的回向。May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, in the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind, and when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Okay, page 38. Ai mà muốn ở lại thì có trang 38. Those of you who are staying behind, you can turn to page 38 to do the transference, rebirth transference.